Trong phần lớn thế kỷ 20, thế giới bị chia đôi bởi hai cực quyền lực. Một bên là NATO, lá chắn của phương Tây do Hoa Kỳ dẫn đầu. Bên còn lại là khối hiệp ước Warsaw, vũ khí của Liên Xô và các đồng minh. Cuộc đối đầu kéo dài gần nửa thế kỷ, cho đến khi Liên Xô sụp đổ. Phương Tây thắng thế, NATO tưởng chừng không còn đối thủ. Thế nhưng, lịch sử chưa bao giờ dừng lại ở đó. 30 năm sau, một cường quốc khác trỗi dậy từ phương Đông. Trung Quốc, với nền kinh tế tăng trưởng nhanh nhất thế giới. Và một chiến lược mở rộng quyền lực lan khắp châu Á, Thái Bình Dương. Họ không giấu tham vọng trở thành trung tâm mới của trật tự toàn cầu. Và chính điều đó khiến Hoa Kỳ phải nhìn lại những gì từng làm ở châu Âu. Bằng cách nào NATO đã kiềm chế được Liên Xô? Liệu công thức ấy có thể được áp dụng một lần nữa, lần này là với Trung Quốc? Khi các căn cứ mới mọc lên dọc Biển Đông. Khi những cuộc tập trận đa quốc gia diễn ra dày đặc quanh Đài Loan. Và khi những thỏa thuận bí mật được ký sau cánh cửa đóng kín. Thế giới bắt đầu nhận ra một NATO châu Á đang được hình thành. Không có hiến chương. Không có tuyên bố chính thức. Nhưng từng hành động, từng cuộc họp, từng cái bắt tay đang dần tái tạo lại cấu trúc liên minh quân sự mạnh nhất trong lịch sử loài người. Và nếu lịch sử lặp lại, lần này, nó sẽ diễn ra ở châu Á. Đừng rời mắt khỏi video này. Vì những gì bạn sắp nghe sẽ giúp bạn hiểu rõ cách quyền lực thế kỷ 21 được xây dựng. Đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới, nơi mỗi video là một hồ sơ chiến lược, được viết bằng sự thật và bằng những bước đi trên bàn cờ quốc tế. Đôi khi, lịch sử bắt đầu từ những khoảnh khắc không ai ngờ tới. Tháng 12 năm 2004, một trận động đất kinh hoàng ngoài khơi Sumatra tạo ra cơn sóng thần lịch sử. Hàng trăm nghìn người chết. Cả khu vực Ấn Độ Dương rơi vào hỗn loạn. Trong thảm họa ấy, 4 quốc gia nhanh chóng hành động. Hoa Kỳ, Nhật Bản, Ấn Độ và Úc cùng điều tàu cứu trợ, trực thăng, nhân viên y tế. Lần đầu tiên, 4 nước này phối hợp với nhau như một đội quân thống nhất. Họ chia sẻ thông tin, hậu cần và thiết lập cầu hàng không xuyên đại dương. Sự phối hợp đó hiệu quả đến mức, sau khi khủng hoảng qua đi, các nhà hoạch định chính sách bắt đầu tự hỏi. Nếu chúng ta có thể hợp tác để cứu người, tại sao không thể hợp tác để bảo vệ khu vực? Và thế là, đối thoại an ninh tứ giác, Quad, ra đời. Ban đầu, Quad không phải là liên minh quân sự. Nó chỉ là diễn đàn chính trị nhằm trao đổi về an ninh hàng hải, viện trợ và ổn định khu vực. Nhưng mọi thứ bắt đầu thay đổi khi Trung Quốc mở rộng ảnh hưởng. Bắc Kinh xây đảo nhân tạo, tăng cường tàu hải cảnh và triển khai radar ở Biển Đông. Cùng lúc, họ đẩy mạnh sáng kiến vành đai và con đường. Đưa hàng tỷ đô la vào các cảng chiến lược ở Sri Lanka, Pakistan, Campuchia. Những động thái ấy khiến Washington nhận ra Trung Quốc không chỉ muốn thương mại, họ muốn kiểm soát đại dương. Năm 2007, Quad tổ chức cuộc tập trận đầu tiên. Trung Quốc phản đối dữ dội. Ấn Độ và Úc khi đó chưa muốn đối đầu trực tiếp nên nhóm tạm thời tan rã. Nhưng chỉ hơn 10 năm sau, Quad trở lại, mạnh mẽ hơn, rõ ràng hơn. Lý do rất đơn giản. Sự trỗi dậy của Trung Quốc khiến các quốc gia trong khu vực hiểu rằng đơn độc, họ không thể đối phó. Từ năm 2017, các nhà lãnh đạo của 4 nước bắt đầu gặp nhau định kỳ. Chủ đề bàn luận không chỉ còn là cứu trợ thiên tai. Họ thảo luận về chuỗi cung ứng, năng lượng, an ninh mạng và cả công nghệ quốc phòng. Đến năm 2020, Quad tổ chức tập trận Malabar. Một hoạt động hải quân quy mô lớn mô phỏng tình huống phong tỏa và phản ứng nhanh. Đây là lần đầu tiên kể từ chiến tranh lạnh. Tàu chiến Mỹ, Nhật, Ấn và Úc cùng xuất hiện trong một đội hình. Trên giấy tờ, Quad vẫn không phải liên minh quân sự. Không hiệp ước, không điều khoản phòng thủ chung. Nhưng trong thực tế, các hoạt động của họ ngày càng giống một khối đồng minh. Mỹ cung cấp công nghệ. Nhật đầu tư tài chính. Ấn Độ cung cấp cảng hậu cần. Úc chịu trách nhiệm huấn luyện và chia sẻ thông tin. Mỗi bên một vai trò, cùng hướng đến mục tiêu duy nhất. Ngăn chặn Trung Quốc thay đổi trật tự khu vực. Trong mắt Bắc Kinh, Quad là bước đầu của một NATO thu nhỏ. Tờ Hoàn Cầu thời báo gọi nhóm này là mối đe dọa tiềm ẩn với hòa bình châu Á. Nhưng với Washington, Quad chỉ là viên gạch đầu tiên. Họ cần nhiều hơn thế. Một cấu trúc bền vững hơn, đủ sức răn đe. Và đó là lúc AUKUS ra đời. Khi Quad tái xuất, Bắc Kinh hiểu rằng thế trận đang thay đổi. Nhưng Hoa Kỳ thì chưa dừng lại. Họ cần một liên minh chặt chẽ hơn, ràng buộc bằng công nghệ và vũ khí. Chứ không chỉ bằng những tuyên bố chính trị. Tháng 9 năm 2021, một hiệp ước mới ra đời, AUKUS, 3 quốc gia, Mỹ, Anh và Úc.
Ba đại dương, Đại Tây Dương, Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương. Cùng một mục tiêu, đảm bảo Trung Quốc không thể thống trị vùng biển chiến lược. Theo thỏa thuận, Mỹ và Anh sẽ giúp Úc phát triển tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Không phải để mang vũ khí hạt nhân, mà để có thể hoạt động hàng tháng dưới biển sâu, với tầm hoạt động gấp nhiều lần so với tàu ngầm diesel. Điều này khiến Trung Quốc lo ngại. Bởi từ căn cứ hải quân ở Perth, một hạm đội tàu ngầm hạt nhân có thể kiểm soát toàn bộ tuyến đường biển từ Ấn Độ Dương đến Biển Đông. AUKUS không chỉ là chuyển giao công nghệ, nó là cam kết chiến lược. Một khi Úc sở hữu năng lực hạt nhân, mọi hành động quân sự của Trung Quốc ở khu vực sẽ bị theo dõi chặt chẽ và có thể bị phản ứng chỉ trong vài giờ. Tờ Global Times của Trung Quốc gọi AUKUS là ngòi nổ chiến lược. Bộ Ngoại giao Bắc Kinh cảnh báo, phương Tây đang tạo ra một NATO mới ngay trong sân sau của chúng tôi. Nhưng trong khi Bắc Kinh chỉ trích, Washington lại tiếp tục mở rộng mạng lưới thông tin. AUKUS chỉ là tầng thứ 2 trong kế hoạch 3 lớp. Tầng đầu tiên là Five Eyes, liên minh chia sẻ tình báo giữa Mỹ, Anh, Canada, Úc và New Zealand. Được thành lập sau Thế chiến II, Five Eyes vốn tập trung theo dõi Liên Xô. Nay, mục tiêu chính đã chuyển sang Trung Quốc. Nhờ Five Eyes, dữ liệu vệ tinh, tín hiệu radar và thông tin mạng được chia sẻ gần như theo thời gian thực giữa 5 quốc gia. Điều đó giúp AUKUS có đôi mắt toàn cầu và giúp Quad có tai nghe khu vực. Lớp thứ 3 là Squad, một nhóm 4 bên khác gồm Mỹ, Nhật, Úc và Philippines. Squad không có hiệp ước chính thức, nhưng trong thực tế, họ phối hợp tuần tra chung trên Biển Đông. Tháng 4 năm 2024, 4 nước tổ chức cuộc tuần tra đầu tiên tại vùng đặc quyền kinh tế của Philippines. Các tàu chiến di chuyển song song, máy bay trinh sát bay theo đội hình, và tất cả đều liên lạc qua cùng một hệ thống điều phối do Mỹ cung cấp. Một quan chức quốc phòng Mỹ nói ngắn gọn, chúng tôi không cần tuyên bố thành lập NATO châu Á, bởi trên thực tế, nó đang tồn tại rồi. Cấu trúc ấy, nếu nhìn trên bản đồ, giống như 3 vòng tròn đồng tâm bao quanh Trung Quốc. Five Eyes là tầng ngoài, lớp giám sát toàn cầu. AUKUS là tầng giữa, lớp công nghệ và răn đe hạt nhân. Quad và Squad là tầng trong, lớp triển khai khu vực. Khi kết hợp, chúng tạo thành một mạng lưới chiến lược chưa từng có ở châu Á. Không có hiệp ước nào ràng buộc, nhưng mọi hành động đều hướng đến một mục tiêu chung: kiềm chế ảnh hưởng của Trung Quốc. Từ năm 2022 đến 2024, tần suất các cuộc tập trận đa quốc gia tăng gấp 3 lần. Mỗi năm, hàng chục nghìn binh sĩ tham gia. Máy bay ném bom B-52, tàu sân bay và chiến đấu cơ thế hệ 5 cùng xuất hiện trong vùng trời Thái Bình Dương. Với Bắc Kinh, đây là tín hiệu nguy hiểm. Trung Quốc tăng cường hạm đội, xây căn cứ ngầm ở Hải Nam và đẩy nhanh chương trình tên lửa siêu vượt âm. Nhưng sự chênh lệch công nghệ vẫn còn lớn. Trong khi đó, các đồng minh của Mỹ ngày càng học được cách phối hợp như một khối thống nhất. Trên truyền thông Trung Quốc, từ bao vây xuất hiện ngày càng nhiều. Tuy nhiên, các quốc gia trong mạng lưới này lại phủ nhận. Họ không nói về liên minh, mà dùng cụm từ nhẹ hơn: hợp tác an ninh vì khu vực tự do và cởi mở. Một cách nói mềm cho một chiến lược cứng. Một lớp vỏ ngoại giao cho một cấu trúc phòng thủ thực sự. Nhìn từ xa, không có tuyên ngôn, không có biểu tượng. Chỉ có những đường bay, những hợp đồng và những dữ liệu được chia sẻ. Nhưng khi ghép lại, chúng tạo nên một hình hài rõ ràng. Vòng vây an ninh lớn nhất kể từ sau chiến tranh lạnh. Và trung tâm của nó, không ai khác, là Hoa Kỳ. Sau Quad, AUKUS và Squad, bức tranh về NATO châu Á vẫn còn một khoảng trống lớn, Đông Nam Á. Khu vực này nằm giữa hai đại dương, Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương, giữ những tuyến hàng hải quan trọng nhất hành tinh. Nếu không có các quốc gia Đông Nam Á, mọi chiến lược bao vây Trung Quốc chỉ là nửa vời. Nhưng đây lại là khu vực phức tạp. Các quốc gia ở đây đa dạng về thể chế, lợi ích và lịch sử. Một số từng chịu ảnh hưởng sâu của Trung Quốc, số khác lại gắn bó với phương Tây. Thế nên, để kéo họ vào cùng một quỹ đạo, Hoa Kỳ phải đi rất chậm và rất khéo. Việt Nam, ngọn đèn trung lập giữa vùng xoáy. Trong mọi toan tính của Washington, Việt Nam là mảnh ghép khó đoán nhất. Bởi Hà Nội không chọn bên. Sách trắng quốc phòng năm 2019 nêu rõ: không tham gia liên minh quân sự, không liên kết với nước này để chống nước kia, không cho nước ngoài đặt căn cứ quân sự trên lãnh thổ, không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực trong quan hệ quốc tế. Đó là chính sách 40,
kim chỉ nam của đối ngoại quốc phòng Việt Nam. Nhưng cũng trong sách trắng ấy, có một dòng quan trọng khác. Tùy theo diễn biến tình hình và điều kiện cụ thể, Việt Nam sẽ xem xét phát triển các mối quan hệ quốc phòng phù hợp. Chính dòng này là khe cửa hẹp mà Hoa Kỳ đang kiên nhẫn mở rộng. Bằng các thỏa thuận về đào tạo sĩ quan, trao đổi kỹ thuật và hợp tác an ninh hàng hải, Washington tìm cách xây dựng lòng tin với Hà Nội. Việt Nam không tham gia liên minh, nhưng giữ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Hoa Kỳ. Và điều đó, với Trung Quốc, đã là một tín hiệu cảnh báo. Philippines, mắt xích chủ động nhất. Khác với Việt Nam, Philippines đi nhanh hơn rất nhiều. Sau thời gian ngắn dao động, Manila quay lại hợp tác chặt chẽ với Washington. Năm 2023, hai bên ký thỏa thuận cho phép Hoa Kỳ sử dụng thêm 4 căn cứ quân sự mới. Tất cả đều nằm ở vị trí chiến lược. Một hướng nhìn ra Biển Đông, một hướng giáp eo biển Đài Loan. Nhờ đó, Mỹ có thể triển khai quân nhanh chóng nếu khủng hoảng xảy ra. Chỉ riêng thỏa thuận này, Philippines đã trở thành mắt xích chủ động nhất trong cấu trúc NATO châu Á. Từ đầu năm 2024, quân đội hai nước tổ chức cuộc tập trận Balikatan lớn nhất lịch sử, với hơn 17.000 binh sĩ tham gia. Cảnh tượng ấy, đối với Trung Quốc, là một tín hiệu mạnh mẽ. Sự bao vây không còn nằm trên giấy. Singapore, căn cứ hậu cần của khu vực. Trong khi đó, Singapore đóng vai trò trung tâm kỹ thuật cho toàn mạng lưới. Từ đầu thập niên 2000, Mỹ đã được phép sử dụng căn cứ hải quân Changi cho tàu tiếp vận và tàu tuần tra. Vị trí của nó nằm ngay cạnh eo biển Malacca, tuyến vận tải nhộn nhịp bậc nhất thế giới. Không cần tuyên bố liên minh, Singapore vẫn góp phần quan trọng vào chuỗi hậu cần của các hoạt động quân sự phương Tây. Hàng năm, nước này còn tham gia các cuộc tập trận hải quân quốc tế, dưới danh nghĩa hợp tác vì tự do hàng hải. Trong im lặng, Singapore đã trở thành hậu phương tin cậy của khối phương Tây tại Đông Nam Á. Indonesia, trọng tâm cân bằng. Indonesia, quốc gia đông dân nhất Đông Nam Á, luôn giữ hình ảnh trung lập, tránh xa các khối quân sự. Tuy nhiên, dưới sức ép an ninh ngày càng tăng, Jakarta bắt đầu mở rộng hợp tác phòng thủ. Tháng 11 năm 2023, Indonesia và Hoa Kỳ ký thỏa thuận mới về nhận thức hàng hải. Về bản chất là chia sẻ dữ liệu radar và huấn luyện kiểm soát biển. Đối với Washington, Indonesia là điểm trung tâm của vòng cung châu Á. Không cần căn cứ, không cần hiệp ước. Chỉ cần Jakarta tham gia cơ chế trao đổi thông tin, vòng tròn chiến lược quanh Trung Quốc sẽ hoàn chỉnh. Đài Loan, mảnh ghép không thể thiếu. Nếu có một điểm dễ bùng nổ nhất, đó chính là Đài Loan. Với Washington, hòn đảo này là tiền tuyến bảo vệ chuỗi đảo thứ nhất. Vòng phòng thủ kéo dài từ Nhật Bản, qua Philippines, xuống Malaysia. Từ năm 2022, Đài Loan đã trở thành đối tác thương mại lớn thứ 8 của Mỹ. Nhưng quan trọng hơn, họ bắt đầu nhận viện trợ quân sự trực tiếp. Tháng 8 năm 2023, Washington phê duyệt khoản tài trợ 80 triệu USD để giúp Đài Bắc mua sắm thiết bị phòng thủ. Con số nhỏ, nhưng ý nghĩa lớn. Lần đầu tiên, Hoa Kỳ công khai viện trợ vũ khí cho Đài Loan theo cơ chế giống NATO. Đối với Bắc Kinh, đây là lằn ranh đỏ. Bất kỳ động thái nào củng cố khả năng tự vệ của Đài Loan đều bị xem là thách thức chủ quyền. Và vì thế, Biển Đông, eo biển Đài Loan đang trở thành hai điểm nóng nhất của thế kỷ 21. Một vòng cung khép kín. Nếu nhìn trên bản đồ, bạn sẽ thấy một đường cong nối liền Nhật Bản, Đài Loan, Philippines, Việt Nam, Singapore và Indonesia. Người ta gọi đó là vòng cung châu Á. Chuỗi mắt xích tạo nên vành đai bao quanh Trung Quốc. Không quốc gia nào trong đó tuyên bố chống Bắc Kinh, nhưng tất cả đều hành động theo cùng một hướng: duy trì một khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Trong quân sự, đó là chiến lược răn đe mềm. Không tấn công, không xâm lược, nhưng đảm bảo rằng bất kỳ hành động cực đoan nào của Trung Quốc đều phải trả giá đắt. Mỗi cuộc tập trận, mỗi thỏa thuận, mỗi căn cứ mới là một viên gạch trong bức tường đang dần hình thành quanh Bắc Kinh. Và khi bức tường ấy hoàn chỉnh, nó sẽ trở thành thách thức lớn nhất với Trung Quốc kể từ sau chiến tranh lạnh. Trước những liên minh ngày càng dày đặc quanh mình, Trung Quốc buộc phải hành động. Bắc Kinh không thể ngồi yên khi Biển Đông, Đài Loan và Ấn Độ Dương trở thành những vòng giám sát khép kín. Trong 2 năm gần đây, Trung Quốc tăng tốc hiện đại hóa quân đội. Ngân sách quốc phòng năm 2024 tăng hơn 7%. Các căn cứ trên đảo nhân tạo được mở rộng. Hạm đội tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân tăng nhanh. Và chương trình tên lửa siêu vượt âm được đẩy mạnh. Cùng lúc,
Bắc Kinh tìm cách mở rộng ảnh hưởng kinh tế. Sáng kiến vành đai và con đường được điều chỉnh. Tập trung nhiều hơn vào Đông Nam Á và Nam Thái Bình Dương. Trung Quốc tài trợ xây cảng, đường sắt và trung tâm năng lượng. Họ muốn chứng minh rằng quyền lực không chỉ đến từ súng đạn, mà còn đến từ đồng tiền và cơ sở hạ tầng. Nhưng có một điều không thể thay đổi. Mọi quốc gia trong khu vực đều cảm thấy cần một đối trọng. Không ai muốn bị cuốn vào xung đột. Nhưng cũng không ai muốn sống dưới ảnh hưởng tuyệt đối của một cường quốc. Và đó chính là điểm cân bằng mới của châu Á. Không có hiệp ước. Không có tuyên bố chính thức. Chỉ có sự thỏa thuận ngầm giữa những nước có chung nỗi lo. Một NATO châu Á chưa hình thành trên giấy, nhưng đang vận hành ngoài thực địa. Qua từng cuộc tập trận, từng bản hợp đồng và từng dữ liệu chia sẻ mỗi ngày. Đối với Washington, đây là chiến thắng của chiến lược mềm. Không cần tuyên chiến. Không cần lập khối công khai. Chỉ cần tạo mạng lưới liên kết. Đủ để Bắc Kinh hiểu rằng mọi hành động đơn phương đều sẽ gặp phản ứng dây chuyền. Đối với Trung Quốc, đây là thách thức lớn nhất kể từ sau chiến tranh lạnh. Họ hiểu rằng bất kỳ sai lầm nào, dù chỉ là một cuộc đụng độ nhỏ ở Biển Đông hay eo biển Đài Loan, đều có thể kích hoạt phản ứng từ toàn bộ hệ thống liên minh mới. Vì vậy, hai bên đang chơi trò chơi cũ, nhưng trên bàn cờ mới. Một bên dựa vào quyền lực tập thể, bên kia dựa vào sức mạnh tập trung. Và giữa họ, châu Á trở thành trung tâm của một cuộc đấu không tiếng súng. Hơn 70 năm trước, NATO ra đời để đối đầu Liên Xô. Ngày nay, lịch sử đang lặp lại. Chỉ khác là sân khấu giờ nằm ở Thái Bình Dương. Một NATO châu Á có thể chưa có tên gọi, nhưng hình dáng của nó đã rõ ràng. Những cam kết quốc phòng, những cuộc tập trận chung và các thỏa thuận công nghệ cao, tất cả đều mang hơi hướng của một hiệp ước phòng thủ tập thể. Nếu kịch bản này tiếp diễn, cán cân quyền lực toàn cầu sẽ thay đổi trong vòng 2 thập kỷ tới. Trung Quốc vẫn là nền kinh tế lớn thứ hai thế giới, nhưng vị thế độc tôn ở khu vực sẽ không còn. Các nước châu Á sẽ có nhiều lựa chọn hơn, và đó chính là điều phương Tây mong đợi. Tuy nhiên, câu hỏi không nằm ở việc NATO châu Á có được thành lập hay không, mà là liệu khu vực này có thể duy trì hòa bình khi các khối quyền lực đang hình thành song song. Lịch sử từng chứng minh, mọi liên minh phòng thủ đều có thể trở thành mồi lửa cho một cuộc đối đầu lớn. Châu Á ngày nay đứng trước ngã rẽ đó. Một bên là hợp tác, bên kia là xung đột. Mọi hành động, dù nhỏ, đều có thể tạo hiệu ứng dây chuyền toàn cầu. Và như mọi lần, người dân bình thường sẽ là những người đầu tiên cảm nhận hậu quả. Thế giới đang bước vào kỷ nguyên của liên minh. Không còn quốc gia nào đủ sức một mình đối đầu với những thách thức mới. Từ an ninh năng lượng, không gian mạng, cho đến công nghệ trí tuệ nhân tạo. Liên minh là xu hướng tất yếu. Nhưng điều đáng sợ là khi liên minh được xây dựng không phải vì hòa bình, mà để chuẩn bị cho một cuộc chiến chưa bắt đầu. Nếu NATO châu Á thật sự thành hình, nó có thể duy trì trật tự, hoặc cũng có thể mở ra một cuộc chạy đua vũ trang mới. Không ai biết chắc tương lai sẽ ra sao. Nhưng có một điều rõ ràng, trung tâm của thế giới đang dịch chuyển về châu Á. Mọi quyết định ở đây, từ Tokyo, Canberra, Manila cho đến Hà Nội, đều sẽ ảnh hưởng đến toàn cầu. Câu hỏi đặt ra là, liệu thế giới có đang chuẩn bị cho một NATO thứ hai? Và nếu có, ai sẽ là người viết nên chương tiếp theo của lịch sử này? Đây là hồ sơ quân giới, nơi chúng tôi giải mã những chiến lược đang tái định hình quyền lực toàn cầu. Nếu bạn muốn hiểu rõ hơn về cách mà lịch sử đang lặp lại, hãy đăng ký kênh. Vì trong những video tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào từng mắt xích của cuộc chơi này, nơi mọi bước đi đều mang theo bóng dáng của quá khứ.